Gã này trông giống như một con chuột. Ông trông như thế nào vào 60 triệu năm trước? Thực phẩm này mất 2 tháng rưỡi để làm. Có lẽ đây là lần đầu tiên bạn nhìn thấy câu chuyện đầy đủ về sự ra đời của sự sống trên trái đất. Bây giờ chúng ta quay ngược thời gian về 4 tỷ năm trước. Đây là sự sống nguyên thủy đầu tiên xuất hiện trên trái đất. Nó được gọi là Đơ Cạt. Nói cách khác, ông là tổ tiên của tất cả sự sống trên trái đất hiện nay. Bây giờ đến trái đất 2,4 tỷ năm trước. Lúc này trái đất trông không có màu xanh. Màu sắc là màu vàng xanh lá cây bởi vì bầu trời trái đất chứa đầy khí mê tan khổng lồ. Khí độc hại làm cho toàn bộ trái đất. Tình hình trên đất liền cũng rất tệ, dòng chảy dung nham từ núi lửa. Ở đây cơ bản không nhìn thấy sự tồn tại của cuộc sống, nhưng trong đại dương, thật bất ngờ. Có rất nhiều sinh vật phù du. Trong thế giới vi mô, những sinh vật phù du này đang quang hợp. Họ đã khéo léo sử dụng năng lượng của mặt trời hãy để bản thân sống sót. Nhưng chất thải mà họ thải ra là oxy. Đây cũng là cuộc sống của động vật phía sau tạo điều kiện quan trọng nhất. Những sinh vật phù du này làm việc chăm chỉ để quang hợp. Trong gần 2 tỷ năm, trái đất sản xuất một lượng lớn oxy. Nó đã thay đổi hoàn toàn bầu khí quyển trái đất. Tình hình bảo hiểm, lúc này bầu khí quyển trái đất hoàn toàn mới. 575 triệu năm trước có đủ loại động vật thân mềm sống trong đại dương. Đại dương không còn hoang vu. Nhưng một loài nhuyễn thể đơn lẻ không đủ phong phú. Họ chỉ có thể thực hiện các hoạt động cuộc sống đơn giản. Thời gian đến 530 triệu năm trước, sứa xuất hiện. Loại này không giống như động vật thân mềm trước đây di chuyển dưới đáy biển. Sứa có thể tự bơi. Nhưng ở đây cũng nguy hiểm. Bởi vì những kẻ săn mồi đầu tiên cũng xuất hiện, cảm ứng của loại hải quỳ này có thể dễ dàng bắt được sứa, nhưng vì sứa có thể bơi. Một số đã thoát khỏi sự săn mồi của hải quỳ, hướng tới một đại dương rộng lớn hơn, trong đại dương 530 triệu năm trước khi cá xuất hiện. Sứa không ngừng tiến hóa, sống một cuộc sống thoải mái trong đại dương. Thời gian đến 508 triệu năm trước, một sinh vật quen thuộc đã xuất hiện. Nó là bọ ba lá. Trilobit là loại đầu tiên xuất hiện. Một trong những động vật chiều dài của chúng vượt quá 70 cm, hàng chục ngàn con bọ ba thùy sống dưới đáy biển. Nhân lên. Vỏ cứng bảo vệ thân hình mềm mại của nó. Những thay đổi trong cấu trúc của mọi sinh vật, tất cả đều có lý do bởi vì lúc này đại dương xuất hiện vị bá chủ đầu tiên, tôm là. Đặc điểm điển hình nhất của nó là hai mắt to, dài hơn 1 mét. Trong đại dương lúc đó, kích thước cơ thể này có thể đi ngang bởi vì hệ thống đại dương lúc đó kích thước cơ thể của cuộc sống đều rất nhỏ nhắn. Và như bọ ba thùy là đối tượng bị tôm kỳ thường xuyên bắt nạt. Nhưng bọ ba lá cũng tự do. Hắn sẽ co lại thành một quả bóng để tôm lạ không xuống miệng. Tôm quay đầu lại để bắt nạt loài cá cực kỳ nguyên thủy này. Nó thực sự là tổ tiên đầu tiên của loài người. Đồng thời cũng bị kỳ hiệp tùy tiện săn giết bắt nạt. Sống sót trong sợ hãi mỗi ngày. Chạy trốn tìm nơi trú ẩn. Thời gian đến 468 triệu năm trước, sau 40 triệu năm trôi qua. Hệ sinh thái biển cũng thay đổi. Sự thống trị của đại dương, còn được gọi là loại vẹt góc phòng này. Sinh vật ốc vít để thay thế. Ông là tổ tiên của bạch tuộc và mực hiện đại. Chiều dài cơ thể của anh ấy là 6-9 mét, là người cai trị tuyệt đối nhất của biển trong thời kỳ Odori. Tránh được bọ ba lá của nó, ở đây vẫn phải đối mặt với sự đàn áp của đá góc. Đá góc phòng, có thể dễ dàng bắt được. Con bọ ba thùy trốn trong khe hở. Miệng hắn có thể dễ dàng cắt nhỏ. Áo giáp của Trilobit, một con cá nhỏ với khuôn mặt sợ hãi. Lúc này chúng rất nhỏ, miệng không có hàm trên và hàm dưới, chỉ có thể hấp thụ một số đá góc, dư lượng thức ăn ở khóe miệng. Đừng xem anh ta không đáng kể như vậy, nhưng sau này hắn sẽ thay đổi tiến trình của toàn bộ lịch sử. Thời gian đến 445 triệu năm trước, vào cuối bộ sưu tập, sinh vật đầu tiên trên trái đất. Sự kiện tuyệt chủng khi nhiệt độ trái đất giảm mạnh. Hầu hết các sinh vật trong đại dương đã chết. Nhìn đi, đây là nơi chôn cất sinh vật biển. Các nhà khoa học đoán vào thời điểm đó, lượng CO2 trên trái đất đã giảm 60%. Để trái đất bước vào thời kỳ đóng băng kéo dài tới 200.000 năm, gần một nửa trái đất được bao phủ bởi băng và tuyết. Thảm họa này mất 85% sự sống trên trái đất.
Nhưng dưới 600 mét đại dương, nhiệt độ không thay đổi nhiều. Những sinh vật này vẫn còn sống, cũng cho sự tiến hóa tiếp theo của sự sống đóng góp đáng kể. Thời điểm đến 374 triệu năm trước, thời kỳ này được gọi là bùn ký. 70 triệu năm sau, trái đất đã ấm lên. Đại dương đã bước vào thời đại của cá. Đây là một loài cá có xương sống. Nó được gọi là cá Dulce. Ông ấy là người cai trị thời kỳ này. Kích thước cơ thể dài tới 6 mét, nặng gần 2 tấn. Răng được kéo dài từ xương, giống như một lưỡi dao, được bao phủ bởi bộ xương ngoài cứng này. Tính chất này đủ để nó thống trị trong đại dương. Đây là thời kỳ toàn bộ cuộc đời của cá. Tất cả các loại cá sống trong đại dương, cá mập cũng xuất hiện. Nhưng cá mập sớm, không phải đối thủ của cá. Hầu hết các loài cá đều tiến hóa lên xuống sông. Ví dụ như loài cá vây thịt này, là tổ tiên đầu tiên của loài người, sống sót trong đại dương nguy hiểm này. Không phải là một việc dễ dàng, cá thường săn mồi hắn. Trong môi trường này, tổ tiên loài người chỉ có thể sống sót. Thời gian đến 360 triệu năm trước, lúc đó đại dương có rất nhiều chất dinh dưỡng, số lượng sinh vật phù du rất lớn. Khi sinh vật phù du trôi dạt vào khu vực lặng, bị mặt trời chiếu thẳng, sớm chết và thối rữa, một số lượng lớn sinh vật phù du chết, dẫn đến thiếu oxy nghiêm trọng trong đại dương. Trái đất cũng mở ra bí mật sinh học thứ hai. Nhiều sinh vật biển không có nguồn cung cấp oxy. Số lượng lớn người chết, toàn bộ bãi biển mất cân bằng. Thảm họa này, nó đã lấy đi 80% sinh vật biển trên trái đất. Một thế hệ bá chủ đại dương Đặng Thế Du cũng cuối cùng kết thúc, biến mất trong dòng sông dài của lịch sử. So với biển, trên đất liền đã hoàn toàn mới. Cây rừng rậm rạp mọc lên. Những con cá sống sót đã trồi lên khỏi mặt nước. Di cư trên đất liền trong một thời gian dài, bắt đầu cho sự sinh sản của sự sống trên đất liền. Thời điểm đến 345 triệu năm trước, thời kỳ này được gọi là bãi đá. Động vật cụt chân trong đại dương đã đến đất liền thành công, sống sót ở đây, ngoại hình của họ đã thay đổi và sinh ra các loại loài khác nhau. Đây là một con sâu ngàn chân khổng lồ, còn được gọi là con đường khổng lồ, dài hơn 2,5 mét. Chiều rộng của nó cũng đạt nửa mét. Thời điểm đến 3.1 năm trước, dưới đầm lầy này, cá vây thịt di cư từ đại dương. Đó là tổ tiên của loài người. Các nhà khoa học đã ở trên cá vây thịt, nghiên cứu quá trình tiến hóa của nó, và cung cấp bằng chứng thuận lợi cho thấy con người tiến hóa từ cá vây thịt. Vây của loài cá này rất đặc biệt, nó rất có lợi, có thể tự di chuyển đến đất liền, trong khi đó, loài cá này đã có thể lên mặt nước để thở không khí, lúc này họ đang hướng đến đổ bộ. Ngay cả hướng tiến hóa của loài bò sát. Nhưng trên con đường của cuộc đời luôn có những trở ngại, leo lên đất liền có nghĩa là rủi ro cũng tăng lên, ở đâu cũng đầy những kẻ săn mồi. Ví dụ, động vật lưỡng cư đã chờ đợi từ lâu. Thời kỳ này sinh ra trên trái đất, các loại động vật lưỡng cư. Cho sự đa dạng của các loài trên trái đất, thêm một màu. Thời gian đến 300 triệu năm trước, các lục địa trên trái đất được ghép lại với nhau. Đây là một sự kiện lịch sử. Nó được gọi là Pangea. Trong thời kỳ này, loài bò sát đẻ trứng xuất hiện. Con người, chim và khủng long. Tất cả đều tiến hóa từ sinh vật này. Thời gian đến 252 triệu năm trước, đây là tổ tiên của loài người. Nó trông giống như một loài bò sát. Chúng đã trở thành kẻ săn mồi. Trong thời gian này, ngoài ra còn có một số quái vật khác. Ví dụ như loại này được gọi là giam giáp long, được bao phủ bởi áo giáp. Đây là một loài động vật có vú hoàn toàn mới, tên là thủy long thú. Kích thước cơ thể so với giam giáp long chênh lệch quá lớn. Và tổ tiên của loài động vật có vú này dài hơn 3 mét. Cân nặng lên đến 600 kg. Hắn là con thú lịch sử, răng trong miệng, một cái nhìn liền biết là một nhân vật tàn nhẫn. Giáp long không thể kiêu ngạo trước mặt hắn. Nhưng thời gian ánh sáng cao của những sinh vật này không dài. 250 triệu năm trước, sự hủy diệt sinh học thứ ba đã xảy ra trên trái đất. Sự kiện thảm họa này đã lấy đi 95% sự sống trên trái đất. Nhưng vẫn có một số sinh vật sử dụng lợi thế của chúng, sống sót. Một thời gian sau sự tuyệt chủng hàng loạt, trái đất rất chán nản. Nhưng trong một số hang động, thú rồng nước còn có thể ngủ yên.
Chính là hắn giỏi đào đất. Thoát khỏi thảm họa này. Những con rồng nước sống sót, chiếm 3-4 số động vật có xương sống trên cạn trên trái đất, tất nhiên, không chỉ có rồng nước sống sót. Và một số loài bò sát khác. Thủy long thú gặp phải bọn họ không có sức chống đỡ. Dần dần thủy long thú bị bò sát đuổi vào giết sạch. Động vật có vú vẫn không thể đứng dậy, loài bò sát bắt đầu thống trị. Thời điểm đến 150 triệu năm trước, đại dương là thế giới của loài bò sát. Ví dụ, con rồng giếng rắn này dài tới 8 mét, rồng bay trên trời cũng xuất hiện. Khủng long đi bộ trên đất liền. Chúng đều là loài bò sát. Trong thời gian tới, vương triều khủng long sẽ phát triển. Ở đây, kích thước cơ thể của con người đã tiến hóa thành như thế này. Cơ thể được bao phủ bởi lông như một con mèo nhà, chỉ có thể ngày đêm trốn tránh những kẻ săn mồi lớn như khủng long. Ví dụ, đây là Alosa, chiều dài cơ thể gần 9 mét, là đại diện của những người tử vì đạo của triều đại khủng long. Còn có loại có lông vũ này gọi là rồng móng vuốt lỗ. Đừng để bị lừa bởi vẻ ngoài ngốc nghếch của anh ta, lịch sử của hắn là một vũ khí sát thương cực mạnh. Điều quan trọng là họ cũng đi săn theo nhóm. Để bắt mồi. Thời gian đến 76 triệu năm trước. Những động vật có vú giống chuột này là tổ tiên đầu tiên của loài người. Chúng đã tiến hóa qua 4 tỷ năm. Từ những con cá đầu tiên, động vật lưỡng cư, loài bò sát và bây giờ là cách cho con bú. Sinh sản. Thời gian đã đến 66 triệu năm trước. Đây là thời kỳ bạch vệ mà mọi người đều quen thuộc. Đây cũng là thời kỳ hoàng kim của khủng long. Một thế hệ khủng long nổi tiếng Tyrannosaurus cũng xuất hiện trong thời kỳ này, dài 13 mét, cân nặng 9 tấn, miệng đầy răng hình quả chuối. Đưa hắn lên ngôi của loài khủng long ăn thịt. Loài khủng long ăn thịt có thể đánh bại Tyrannosaurus, chỉ có Tyrannosaurus thôi, họ thường đánh nhau vì lãnh thổ. Nhưng cũng may hai đầu này là một nam một nữ, bộ dáng của tổ tiên loài người vẫn giống Niê, động vật có răng, do kích thước nhỏ, thường xuyên trốn trong hang động, nguy hiểm trên mặt đất. Nhưng điều đáng chú ý là những ngày tốt đẹp của khủng long sắp kết thúc rồi. Một tiểu hành tinh có đường kính hơn 10 km đập vào trái đất, năng lượng tạo ra tương đương với 1 tỷ quả bom nguyên tử. Trong nháy mắt, thảm họa quét qua sóng xung kích. Sau khi quét qua một nửa trái đất và va chạm trong vài phút, động đất trên thế giới. Khủng long vẫn đang kiếm ăn, không biết đây là kết thúc của họ. Ngay sau đó trận động đất lớn gây ra sóng thần. Khủng long bị sóng mạnh cuốn trôi và nuốt chửng ngay lập tức. Nhưng đây mới chỉ là khởi đầu của sự kết thúc, mảnh vỡ bề mặt từ vụ va chạm, bị đẩy ra khỏi bầu khí quyển. Nhưng với lực hấp dẫn của trái đất, những mảnh vỡ này lại bị kéo trở lại và sau khi cọ sát với bầu khí quyển, những mảnh vỡ này liên tục cháy. Một đợt nắng nóng như mưa rơi xuống trái đất. Sinh vật trên trái đất không thể chịu được nhiệt độ cao như vậy. Chỉ có thể bất đắc dĩ chấp nhận cái chết, sóng nhiệt kèm theo một lượng lớn bụi lan về phía người chết. Những khu rừng ở khắp mọi nơi đều bị đốt cháy. Trái đất đang bước vào một trong thảm họa chưa từng có. Cả trái đất như một quả cầu lửa. Đáng sợ như địa ngục. Hầu hết sinh vật trong đại dương cũng bị hủy diệt. Nhưng một số vẫn sống sót. Họ lấy xác của những sinh vật chết này làm thức ăn. Vương triều khủng long đã bị tiêu diệt trong sự kiện này. Nhưng động vật có vú và chim. Nhưng đã thoát khỏi khủng hoảng thành công. Tổ tiên loài người trong thời gian tới cũng bắt đầu phát triển. 47 triệu năm trước, cá voi sớm sống trên đất liền. Với việc thiếu môi trường sống và thực phẩm, những con cá voi đầu tiên này bắt đầu xuống biển để khám phá. Lúc này kích thước cơ thể của chúng giống như một chó lớn hơn một chút. Nhưng kích thước của cá mập trong đại dương lớn hơn hắn nhiều, chúng không thể ở trong nước lâu. Cần phải lên bờ để hít thở không khí, nhưng bạn không thể tin rằng trong quá trình tiến hóa sau này, kích thước cơ thể của chúng trở thành lớn nhất trong lịch sử trái đất. Sinh vật khổng lồ. Thời gian đến 20 triệu năm, khi sự thống trị của khủng long kết thúc, một loài chim khổng lồ tên là chim biển trên sân khấu lịch sử, chiếm thời gian lên đến 2,5 mét. Với tốc độ chạy tuyệt vời,
làm cho khả năng chịu lực của nó tăng cường đáng kể. Khi con mồi đến tay, sau đó dùng con chim khổng lồ vẽ cho nó một đòn chí mạng. Nhưng chim biển cũng không phải là mạnh nhất. Ngay cả khi không có khủng long, các sinh vật khác cũng đang phát triển và trở nên mạnh mẽ hơn. Sự trỗi dậy của động vật có vú chính thức mở ra, thiên nhiên là như vậy. Mỗi khi loài suy giảm, sự trỗi dậy của một loài khác, bây giờ mở ra một chương mới, để xem con người đã trỗi dậy như thế nào. Khi động vật có vú bước lên sân khấu lịch sử, tổ tiên loài người, nó cũng đang tiến hóa theo hướng của loài linh trưởng, thời gian đến 16 triệu năm trước. Lúc này xuất hiện trước mắt bạn là một loại gọi là cổ nguyên của Pi Lao Uyên, loại này là tinh tinh, tổ tiên chung của khỉ đột và con người. Khi khí hậu thay đổi, vì vậy, những người cổ đại này bắt đầu di cư đến châu Phi 7 triệu năm trước. Công viên Pi Lao, một loại vườn cây ăn quả hoàn toàn mới xuất hiện, tên là người sông Cát Nổ, cũng là động vật vỏ người sớm nhất, là con người và tinh tinh, tổ tiên chung gần nhất. Họ sử dụng các công cụ gỗ đơn giản, hỗ trợ bản thân. Sau đó cậy vỏ cây thối rửa ra. Sau đó lấy mật ong từ bên trong để lấp đầy dạ dày. Thời gian đến 5 triệu năm trước, khi rừng ở châu Phi biến mất, người Sa đã tiến hóa thành nhiều hậu duệ. Tinh tinh và người phương Nam. Tinh tinh tiến hóa dọc theo con đường của 4 chủng tộc. Và Nam Cổ Nguyên cố gắng đi thẳng đứng. Kể từ đó, ngôi sao và Nam Cổ Nguyên phát triển theo các hướng khác nhau. Thời gian đến 4,5 triệu năm trước, môi trường sống ở châu Phi lúc đó rất tồi tệ. Vườn cây ăn quả miền Nam sẽ đào rễ của cây trên mặt đất, những thân rễ này cũng rất khó bị từ chối. Răng khôn của con người. Đó là những đặc điểm còn sót lại của tổ tiên loài người trước đây. Lúc này vườn cây ăn quả phía Nam không biết đi săn, chỉ có thể đi tìm một số xác động vật, như một nguồn thực phẩm. Nhưng đây là một ổ đĩa nguy hiểm. Bởi vì những kẻ săn mồi khác cũng sẽ đến để tranh giành thức ăn. Các vườn cây ăn quả miền Nam tồn tại vào thời điểm đó với một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng, không chỉ thiếu lương thực, và phải đối mặt với những con thú khác. Lúc này không có vũ khí, họ rất yếu. Vậy, một số vườn cây ăn quả phía Nam đã trở lại cuộc sống trên cây, trốn tránh thú dữ. Một số vườn cây ăn quả miền Nam khác, chúng tôi mạo hiểm vào các khu vực khác, tìm kiếm cuộc sống. Một nhóm người có năng lực tiến hóa ở Nam Cổ Nguyên, Homo habilis sống từ 2 đến 1,75 triệu năm trước. Người tài năng học cách sử dụng công cụ. Đây là bước nhảy vọt mà con người không biết. Người có năng lực cũng là chủng tộc đầu tiên thuộc về con người. Khi người tài năng học cách sử dụng công cụ, dùng công cụ làm vũ khí, tổ đội cướp con mồi từ miệng của thú dữ. Người có năng lực cũng có thể bẻ gãy xương của động vật để lấy tủy xương. Lúc này, dung tích não của người trưởng thành đạt 800ml. Họ cũng sẽ nhặt đá, đập vào xương động vật, nhưng lại vô tình rơi vào tay mình. Người có năng lực nghĩ rằng, hóa ra đá có sức hủy diệt rất lớn, sắc bén quá. Sau này người tài năng thường nghĩ cách sử dụng đá để hỗ trợ bản thân. Thời gian đã đến 1,8 triệu năm trước, Homo habilis tiến hóa thành Homo erectus để chống lại môi trường nóng. Lúc này, người đứng thẳng đã rụng hầu hết lông trên cơ thể. Bởi vì lúc đó người đứng thẳng sẽ đi săn, có thể chạy trong thời gian dài, để giảm mồ hôi và sốt. Vì vậy, loại bỏ hầu hết tóc. Người đứng thẳng là một thợ săn và chạy giỏi. Sức chịu đựng rất mạnh mẽ. Một ngày nọ, rừng bắt đầu cháy, đốt sạch môi trường sống của Homo erectus. Nhiều con vật không thoát được và bị thiêu chết. Người đứng thẳng cũng ngửi thấy một mùi rất thơm. Người đứng thẳng phát hiện thịt cháy trên lửa còn ngon hơn. Hơn nữa loại thịt này còn dễ dàng bị cắn nát hơn, nhai dễ dàng hơn, tiêu hóa. Người đứng thẳng phía sau cũng học cách bảo tồn cuộc sống lửa. Sử dụng lửa để làm nóng thức ăn. Ăn thức ăn nóng. Làm cho bộ não của người đứng thẳng phát triển nhanh chóng. Khối lượng não trung bình của Homo erectus đạt 1000ml. Thời gian trôi qua, Homo erectus đã tiến hóa thành người Bắc Kinh, người Thorea và Flores ở Indonesia, người Denisson, người Neanderthal ở châu Âu, và các nhà sản xuất ở châu Phi. 100.000 năm trước, trên trái đất có 6 loài người. Thời gian đến 40.000 năm trước, trong số 6 loài trên, 4 loài đã tuyệt chủng.
chỉ còn lại loài Homo sapiens ở người Neanderthal ở châu Âu. Nhưng 40.000 năm trước, một số nhà sản xuất đến châu Âu và những người bạn Neanderthal, nhà sản xuất thông minh đã mất 10.000 năm, chiếm lấy môi trường sống của người Neanderthal, đưa họ vào và giết họ. Sau này, con người chỉ có một loài Homo sapiens. Sau đó, Homo sapiens bắt đầu xuất hiện trên toàn thế giới, tiến hóa thành con người hiện đại. Địa lý khác nhau, khí hậu làm cho màu da của con người hiện đại, tóc và ngoại hình đều khác nhau. Nhưng đều thuộc về kẻ chế. Người chế tạo bắt đầu thống trị trái đất và dần dần phát triển thành hình dạng của con người hiện đại. Con người ngày nay đang đứng đầu chuỗi sinh học.